Triệu Lệ Dĩnh dẫn con ra ngoài chơi rồi gửi con về nhà Phùng Thiệu Phong, hành trình bình dị nhưng đầy xúc động của một người mẹ trong giới giải trí Hoa ngữ. Có lẽ hiếm có khoảnh khắc nào khiến công chúng xúc động và bàn tán nhiều như những lần Triệu Lệ Dĩnh xuất hiện bên cạnh con trai. Cô, người phụ nữ từng được gọi là nữ thần phim cổ trang, đóa hoa nở muộn của làng giải trí, giờ đây đã trở thành một người mẹ trầm lặng, dịu dàng và đầy bản lĩnh. Một ngày cuối tuần tưởng chừng như bình thường, hình ảnh Triệu Lệ Dĩnh dẫn con ra ngoài chơi rồi sau đó nhẹ nhàng đưa cậu bé về nhà bố, Phùng Thiệu Phong, đã trở thành đề tài gây xúc động mạnh mẽ trên mạng xã hội. Sáng sớm hôm đó, giới săn ảnh tình cờ ghi lại được hình ảnh Triệu Lệ Dĩnh xuất hiện trên phố với trang phục giản dị, chiếc áo sơ mi trắng nhẹ nhàng, quần jean và một chiếc mũ rộng vành. Trên tay cô nắm chặt bàn tay bé nhỏ của con trai, ánh mắt dịu dàng, nụ cười thoáng hiện trên môi. Dù đã là một ngôi sao hạng A, cô không mang theo vệ sĩ rầm rộ hay tạo sự chú ý, tất cả chỉ là một người mẹ đang dành thời gian cuối tuần bên con. Hai mẹ con chọn công viên trung tâm làm điểm dừng chân. Ở đó, Triệu Lệ Dĩnh để con trai tự do chạy nhảy, nô đùa cùng những đứa trẻ khác. Cậu bé có gương mặt sáng, đôi mắt đen láy giống hệt mẹ, đặc biệt là nụ cười, một nụ cười rất Triệu Lệ Dĩnh, vừa ngọt ngào vừa tinh nghịch. Triệu Lệ Dĩnh ngồi trên ghế đá, mắt dõi theo từng bước chạy của con, thỉnh thoảng cô lại gọi với theo, vỗ tay khích lệ, ánh nhìn chan chứa sự yêu thương. Đây không phải là một buổi ra ngoài của một ngôi sao, mà là khoảnh khắc giản đơn nhưng quý giá của một người mẹ đơn thân sau khi đã trải qua nhiều biến cố trong cuộc sống hôn nhân. Giữa lịch trình làm việc dày đặc, Triệu Lệ Dĩnh luôn cố gắng sắp xếp thời gian để ở bên con trai. Người hâm mộ từng nhiều lần bắt gặp cô âm thầm đưa con đi học, đón con về, hoặc cùng cậu bé dạo phố, ăn kem, chơi trò chơi trong khu vui chơi trẻ em. Lần này cũng vậy, sau khi chơi đùa ở công viên, hai mẹ con ghé qua một quán nhỏ ven đường để ăn bữa trưa giản dị. Không có ánh đèn flash chói lòa, không có phóng viên, chỉ có tiếng cười trong trẻo của một đứa trẻ và ánh mắt dịu dàng của một người mẹ. Cậu bé không chỉ giống mẹ về ngoại hình mà còn thừa hưởng sự hoạt bát, lanh lợi. Khi Triệu Lệ Dĩnh cúi xuống lau vết kem trên má con, hình ảnh ấy đã khiến nhiều người không khỏi nghẹn ngào. Một nữ diễn viên từng đứng trên đỉnh hào quang, giờ đây lại dịu dàng, mềm mại trong vai trò người mẹ. Khi buổi chiều dần buông xuống, sau một ngày dài bên nhau, Triệu Lệ Dĩnh lái xe đưa con trai về nhà Phùng Thiệu Phong. Theo nhiều nguồn tin trong giới, sau khi ly hôn, cả hai thống nhất cùng nhau nuôi dạy con theo cách văn minh. Cậu bé sẽ sống luân phiên giữa hai bên, để có thể cảm nhận đầy đủ tình thương từ cả bố lẫn mẹ. Khi chiếc xe dừng trước cổng biệt thự, một khoảnh khắc ngắn ngủi nhưng đặc biệt đã xảy ra. Cậu bé chạy nhanh về phía cha, Phùng Thiệu Phong đang đứng chờ ở cửa. Anh cúi xuống, mở rộng vòng tay ôm con trai vào lòng, gương mặt ánh lên niềm vui rõ rệt. Triệu Lệ Dĩnh đứng cách đó không xa, mỉm cười nhìn cảnh tượng ấy, một nụ cười xen lẫn ấm áp và có chút trầm lặng. Giữa hai người trưởng thành từng là vợ chồng, từng trải qua biết bao sóng gió, giờ đây điều quan trọng không còn là danh tiếng hay tình yêu ngọt ngào như thuở ban đầu, mà là trách nhiệm và tình thương dành cho con. Sau khi cậu bé bước vào nhà cùng bố, Triệu Lệ Dĩnh nhẹ nhàng đóng cửa xe, nán lại vài giây nhìn theo, trong ánh mắt cô có chút luyến tiếc, nhưng cũng xen lẫn sự yên tâm. Cô hiểu rằng đứa trẻ có quyền nhận được tình thương từ cả cha và mẹ, dù họ không còn là một gia đình trọn vẹn như trước. Ánh đèn xe rọi sáng con đường đêm, chiếc xe từ từ rời đi. Đằng sau bóng dáng mạnh mẽ của một ngôi sao là trái tim của một người mẹ, luôn hướng về con, luôn âm thầm bảo vệ và yêu thương. Dù đã ly hôn, giữa Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong vẫn luôn có một sợi dây liên kết đặc biệt, đó chính là con trai họ. Không còn là những buổi hẹn hò lãng mạn, không còn những khoảnh khắc ngọt ngào trên thảm đỏ, giờ đây là những lần giao con nhẹ nhàng, những ánh mắt trao nhau đầy ý ngầm hiểu. Nhiều người hâm mộ từng nói rằng, dù không còn chung một mái nhà, cách họ đối xử với nhau vẫn đầy tôn trọng và trách nhiệm. Phùng Thiệu Phong luôn cố gắng dành thời gian cho con, còn Triệu Lệ Dĩnh cũng chưa từng ngăn cản mối quan hệ cha con ấy. Đây chính là minh chứng cho một cách ly hôn văn minh, mà không phải cặp đôi nào trong giới giải trí cũng có thể làm được. Khoảnh khắc Triệu Lệ Dĩnh dẫn con chơi rồi đưa về nhà bố nhanh chóng lan truyền trên mạng xã hội. Người hâm mộ không chỉ bày tỏ sự xúc động mà còn dành nhiều lời khen ngợi cho sự trưởng thành, bao dung của cả hai. Thật sự xúc động khi thấy Dĩnh làm mẹ dịu dàng như vậy. Họ có thể không còn là vợ chồng, nhưng họ mãi mãi là cha mẹ của đứa trẻ. Chỉ cần nhìn ánh mắt của cô ấy lúc tiễn con thôi là đủ hiểu tình mẹ bao la thế nào. Hình ảnh ấy cũng trở thành nguồn cảm hứng cho nhiều bậc cha mẹ trẻ, nhắc nhở rằng tình yêu với con cái vượt lên trên mọi mâu thuẫn cá nhân. Triệu Lệ Dĩnh từng trải qua một cuộc hôn nhân được chú ý bậc nhất trong làng giải trí. Cô từng bước vào tình yêu như một cô gái nhỏ và rời đi như một người phụ nữ mạnh mẽ. Thay vì ồn ào trách móc, cô chọn cách im lặng, tập trung vào sự nghiệp và dành hết yêu thương cho con. Cô chưa từng cố gắng che giấu đứa trẻ, nhưng cũng không phô trương.
Với cô, con trai là nơi bình yên nhất, là nguồn sức mạnh để cô tiếp tục đứng vững trước những sóng gió của làng giải trí. Tình yêu đôi lứa có thể phai nhạt, danh tiếng có thể thay đổi, nhưng tình mẫu tử thì vĩnh viễn không đổi. Dù con trai sống với bố hay mẹ, dù tương lai có thế nào đi chăng nữa, Triệu Lệ Dĩnh vẫn luôn ở đó, dõi theo, yêu thương và bảo vệ con. Câu chuyện hôm ấy chỉ là một buổi đi chơi và một lần tiễn con về nhà bố, nhưng đằng sau là cả một bầu trời cảm xúc, đó là sự hy sinh lặng thầm của một người mẹ, là tình yêu không cần ồn ào mà vẫn khiến người ta nghẹn ngào. Có những khoảnh khắc không cần lời nói, cũng đủ khiến trái tim người ta rung động. Hình ảnh Triệu Lệ Dĩnh dắt con tay trong tay đi qua những con phố, rồi nhẹ nhàng gửi con lại nhà bố chính là một khoảnh khắc như thế, bình dị nhưng sâu sắc. Cuộc sống sau ly hôn không dễ dàng, nhưng cô đã chọn cách trưởng thành, chọn sự bình yên để nuôi dưỡng con, và có lẽ chính điều đó khiến cô càng được công chúng yêu thương và ngưỡng mộ hơn. Nếu ai đã từng theo dõi hành trình sau ly hôn của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong sẽ biết rằng họ chưa bao giờ dùng con làm công cụ để tranh giành hay tạo chú ý. Ngược lại, cả hai luôn âm thầm bảo vệ cậu bé khỏi sự soi mói của truyền thông. Mỗi khi trao con, họ đều chọn những khung giờ vắng vẻ, tránh ống kính phóng viên. Có người từng bắt gặp cảnh tượng Triệu Lệ Dĩnh đưa con đến trước cổng nhà Phùng Thiệu Phong vào buổi tối muộn, khi thành phố đã bớt ồn ào. Cô đỗ xe nhẹ nhàng, nắm tay con trai đi bộ vài bước, cúi xuống chỉnh lại áo khoác cho cậu bé, xoa đầu và nói khẽ vài câu gì đó. Dù khoảng cách không xa, nhưng hình ảnh ấy lại khiến nhiều người rưng rưng. Cậu bé chạy nhanh về phía cha, quay đầu nhìn mẹ lần cuối. Ánh nhìn đó, dù chỉ thoáng qua, đã chứa cả tình yêu của hai người trưởng thành dành cho đứa trẻ. Một tình yêu vượt qua danh vọng, vượt qua những vết nứt từng tồn tại trong hôn nhân. Rất nhiều cặp đôi trong giới giải trí sau khi chia tay thường chọn cách tránh nhắc đến đối phương, thậm chí cắt đứt hoàn toàn liên hệ. Nhưng Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong lại khác, họ chọn cách giữ khoảng cách vừa đủ, nhưng không bao giờ ngăn cản tình cảm cha con hay mẹ con. Triệu Lệ Dĩnh chưa từng nói điều gì tiêu cực về chồng cũ trước công chúng. Ngược lại, cô thường im lặng, tập trung vào sự nghiệp và dành trọn trái tim cho con trai. Về phía Phùng Thiệu Phong, anh cũng luôn thể hiện mình là một người cha có trách nhiệm, xuất hiện bên con trong nhiều dịp quan trọng, thậm chí chủ động sắp xếp thời gian để con có được một tuổi thơ đầy đủ tình thương. Chính cách hành xử văn minh này đã khiến nhiều khán giả nể phục. Trong mắt công chúng, họ không còn là cặp đôi lãng mạn trên màn ảnh, nhưng lại là những người cha, người mẹ đầy trách nhiệm ngoài đời thật. Một điều đặc biệt là con trai của họ ngày càng lớn và ngày càng trở thành cầu nối vô hình giữa hai người. Mỗi dịp sinh nhật, lễ Tết hay những sự kiện ở trường học, cả hai thường cùng xuất hiện, dù không sánh đôi nhưng vẫn đứng gần để cậu bé cảm nhận được sự trọn vẹn của tình thương. Nhiều người hâm mộ tinh ý còn phát hiện những bức ảnh cậu bé chơi đùa, cười rạng rỡ phần lớn đều xuất phát từ những lúc có cả bố và mẹ ở bên. Cậu bé có đôi mắt giống mẹ, nhưng nụ cười lại mang nét của bố, một sự giao hòa tinh tế như minh chứng rằng dù hai người đã rẽ lối, họ vẫn luôn gắn bó qua đứa con chung. Sau cuộc hôn nhân ồn ào, Triệu Lệ Dĩnh không chọn cách lui về sau sân khấu hay đắm chìm trong những cảm xúc buồn bã, cô trở lại mạnh mẽ hơn bao giờ hết. Những năm gần đây, khán giả thường xuyên bắt gặp cô trong các dự án lớn, tham gia nhiều sự kiện, nhưng song song với đó là hình ảnh một người mẹ luôn ưu tiên con trai. Dù công việc bận rộn, cô vẫn thường sắp xếp thời gian đón con đi học, tổ chức những buổi dã ngoại nhỏ, hay đơn giản chỉ là cùng con ăn một bữa cơm. Có lẽ, chính sự bản lĩnh và trưởng thành ấy khiến nhiều người ngưỡng mộ cô không chỉ là một minh tinh mà còn là một người phụ nữ thực thụ. Cuộc sống sau ly hôn không phải lúc nào cũng dễ dàng, nhưng Triệu Lệ Dĩnh đã học cách trân trọng những khoảnh khắc nhỏ. Đó là khi cô và con trai cùng cười rạng rỡ trên băng ghế công viên, khi cô chỉnh lại áo cho con vào những ngày gió lạnh, hay khi cô đứng nhìn theo bóng dáng cậu bé chạy về phía bố. Những điều nhỏ bé nhưng chất chứa tình yêu bao la. Mỗi lần đưa con về nhà Phùng Thiệu Phong, cô không khóc, không buồn bã, chỉ đứng nhìn bằng ánh mắt đầy bình thản. Có lẽ vì cô tin rằng con trai sẽ được yêu thương và bảo vệ dù không còn sống trong một gia đình hoàn chỉnh. Một chi tiết thú vị mà nhiều người để ý, mỗi khi Phùng Thiệu Phong đón con từ tay Triệu Lệ Dĩnh, ánh mắt anh thường hướng về cô một lúc lâu. Đó không phải là ánh nhìn của một cặp đôi yêu nhau nồng nhiệt, nhưng cũng không phải ánh nhìn xa lạ của người dưng. Nó pha chút trân trọng, chút day dứt và rất nhiều điều không nói ra. Có người từng bình luận, họ đã từng yêu, từng kết hôn, từng có một gia đình. Dù không còn bên nhau, ánh nhìn ấy là minh chứng cho những ký ức không thể phai nhạt. Tình yêu đôi khi không kết thúc bằng oán trách, mà bằng sự chuyển hóa. Với Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong, tình cảm năm xưa đã trở thành một dạng gắn bó khác, lặng lẽ nhưng bền chặt nhờ có sự hiện diện của con trai. Khi nhìn thấy hình ảnh Triệu Lệ Dĩnh đưa con về nhà bố, khán giả không còn thấy những tranh cãi, ồn ào, mà chỉ còn cảm nhận được sự ấm áp, trách nhiệm và lòng yêu thương vô bờ bến. Có lẽ,
đây chính là điều mà cả hai đã âm thầm cố gắng gìn giữ sau tất cả. Khoảnh khắc Triệu Lệ Dĩnh dẫn con ra ngoài chơi rồi đưa về nhà Phùng Thiệu Phong tuy giản dị nhưng chất chứa rất nhiều cảm xúc, nó cho thấy hành trình trưởng thành của một người mẹ, sự văn minh của hai người trưởng thành sau đổ vỡ và trên hết là tình yêu lớn lao dành cho một đứa trẻ vô tội. Cuộc đời không phải lúc nào cũng hoàn hảo, nhưng cách họ cùng nhau nuôi dạy con, cách họ đối diện với quá khứ bằng sự bao dung đã khiến câu chuyện này trở thành hình mẫu đẹp trong mắt công chúng.